Bản thân anh em cũng rất là mông lung về quan điểm của chính mình, tức là rất nhiều anh em mà hỏi là các bác ơi, các ông ơi, là các ông thích vợ các ông là rộng hay là sạch sẽ trơn tru. Đấy. Đồng hành cùng với chúng ta ngày hôm nay là thạc sĩ bác sĩ Phạm Quang Khải, khoa ngoại thận tiết niệu và năm học Bệnh viện E Hà Nội, và một vị khách mời quen thuộc và không kém là chị Rally Trần. Bác sĩ Khải và chị Rally này, tuần trước Thầm thì có một số bàn về cái chủ đề là nữ giới thích kích thước cậu bé ra sao. Thế thì ở đây thì các chị em nhà mình lại đặt ra cái câu hỏi là thế thì các anh nhà mình ơi, chị em có cô bé thì các anh quan tâm như thế nào? Thì đó là cái câu hỏi mà hôm nay bác sĩ và chị em mình sẽ đi tìm cái câu trả lời ạ. Bác sĩ Khải và chị Rally này, xin muốn bác sĩ Khải lý giải qua một chút ấy. Thực tế thì trong y học tình dục thì cái lông mu ở vùng kín này thì nó có ý nghĩa ra sao hả anh? Bản chất cái lông mu thứ nhất nó là dấu ấn đánh dấu của một người phụ nữ trưởng thành, và bản chất bất cứ một cái cơ quan bộ phận nào trong cơ thể mình nó cũng có những cái vai trò rất là quan trọng. Kể cả các bạn thấy như một cái ruột thừa, nó tên là ruột thừa nhưng nó vẫn có những cái vai trò nhất định của nó. Thế thì với lông mu thì nó có một số tác dụng chính như sau. Đầu tiên các bạn thấy là với việc lông mu mọc đấy, nó sẽ bảo vệ cái phần âm đạo của chúng ta, tức là đóng vai trò như một cái màng chắn ngăn ngừa sự xâm nhập của vi khuẩn, virus rồi là các bệnh bám vào như là nấm âm đạo hay là nhiễm khuẩn âm đạo. Thứ hai là với cái lông mu thì nó sẽ giảm cái ma sát vùng kín, tức là ví dụ các hoạt động thường ngày của chị em như là chạy bộ này, đạp xe này hay đi lại thì nó sẽ luôn tạo ra cái sự ma sát nhất định ở cái vùng này. Thế thì cái lớp lông mu nó như một cái lớp mà giúp làm giảm ma sát, các bạn hiểu không? Và từ đó hạn chế những cái kích ứng, những cái vết ma sát có thể xảy ra những cái vùng nhạy cảm này, và cuối cùng nó duy trì cái nhiệt độ cho vùng kín này. Ví dụ như vào những ngày mùa đông lạnh giá vừa qua này thì lớp lông mu nó có thể giữ ấm, giữ cho cái vùng cô bé và giúp tránh bị lạnh ở cái vùng này. Hoặc là trong những ngày hè nóng nực này chẳng hạn thì cái lớp vùng chân của lông mu ấy thì nó sẽ tiết ra một cái lớp dầu để làm giảm cái nhiệt và làm mát cho cái vùng kín. Đó, thế nên là chúng ta thấy rằng là lông mu chúng ta có rất nhiều vai trò. Thế nên là việc mà chúng ta đi triệt hay là cạo lông mu chúng ta rất phải là gì cân nhắc nha các bạn nhá. Thế nhưng mà kiểu trong y học tình dục với anh, người ta có định nghĩa là như là kiểu cô bé trông rậm rạp hay là trơn tru thì mới đạt chuẩn đúng không ạ? Đấy thì cái chuẩn này là một cái rất là chúng ta phải ngồi với nhau này. Thì tức là mỗi ông chồng thì lại có một cái gu khác nhau, đúng không? Có những ông chồng truyền thống là không thích vợ động chạm một cái gì cả, để nguyên sơ, nguyên thủy tất cả những cái vùng đấy cho tôi, đúng không? Như nào để nguyên thế. Thế nhưng có ông chồng thì lại có cái nhu cầu ví dụ tiến bộ hơn, rồi là được tiếp xúc với nhiều những cái văn hóa nó tiến bộ hơn ở các nước ngoài chẳng hạn, thì họ lại thích một cái vùng lông mu nó trơn nhẵn. Thế thì với câu chuyện về tình dục học ấy thì bản chất chúng ta thấy cái lông mu ấy, nếu mà chúng ta để quá dài chẳng hạn thì trong quá trình ví dụ các ông chồng bà vợ mà nếu mà các bạn có sử dụng oral sex chẳng hạn, đúng không, thì nếu mà phần lông mu này quá dài thì cũng là một cái vướng víu nhất định đấy. Thế còn câu chuyện về chuẩn chúng tôi thì tư vấn là chúng ta không nên để quá rậm rạp thôi đấy. Thế còn câu chuyện là các bạn tỉa đi cho nó ngắn hay là các bạn cạo sạch thì nó nên phụ thuộc vào cái câu chuyện là tâm tư nguyện vọng của cả hai vợ chồng, xem là có hòa hợp và cùng một cái nhu cầu mong muốn không, để tìm ra được một cái phù hợp cho cả hai vợ chồng. Đạt chuẩn hay không thì là cũng là phụ thuộc vào gọi là gu của mỗi cặp đôi, đúng không ạ? Chị Linh này, theo kinh nghiệm của bản thân nhé, hoặc là nghe chia sẻ từ các chị em phụ nữ thì không biết là mọi người có bày tỏ hay thắc mắc về cái sự quan tâm của nam giới về việc là cô bé rậm rạp hay là trơn tru như Thanh Lê nhắc ở đầu chương trình không chị Linh? Có em ạ, nhiều lắm ấy, bởi vì là các chị em bây giờ bị ảnh hưởng vì phim ảnh này, rồi chuyện này, rồi lang thang nghe tâm sự ở các group phòng the ấy, thì mọi người rất hay hỏi chị là thế đàn ông thì người ta thích có lông hay không lông, rồi thì chị ơi em có nên triệt lông không, rồi thì chị ơi em triệt lông xong thì chồng em có thích hơn không, rồi thì chị ơi em triệt lông xong nhỡ chồng em không thích thì sao. Nói chung đây là một cái vấn đề mà tốn khá nhiều neuron thần kinh để suy nghĩ cũng như là quyết định của các chị em đấy. Cái lo lắng này nó chỉ đứng thứ hai sau cái chuyện là cô bé rộng hay hẹp thôi. Cái chủ đề này cũng là một cái chủ đề rất là hot ấy, như chị Dê chia sẻ ấy, bởi vì là không chỉ các chị em cũng thắc mắc đâu, bởi vì là các anh em ấy trong mình có những cái group về tâm sự Adam thầm kín ấy, thì bản thân anh em cũng rất là mông lung về quan điểm của chính mình, tức là rất nhiều anh em mà hỏi là các bác ơi, các ông ơi, là các ông thích vợ các ông là rộng hay là sạch sẽ trơn tru. Đấy thì đây là một cái vấn đề mà không chỉ các chị em quan tâm đâu, mà anh em kiểu cũng rất là quan tâm đến vấn đề này. Đấy, nhưng mà kiểu hai bên là ít khi ngồi nói chuyện với nhau lắm. Thế nên nay có một buổi ngồi với chị Gia để xem là hai giới có quan điểm nó có đồng điệu về cái vấn đề này không, thì cũng là buổi rất là hay đó. Chứ không phải chị em quan tâm đâu, đúng rồi. Thế nhưng mà chị Gia không biết là có cái trải nghiệm nào thú vị hay là có cái tình huống nào kiểu liên quan đến cái việc rậm rạp hay trơn tru này mà kiểu mình muốn chia sẻ không chị, hay là chị em cũng từng chia sẻ với chị, hay là có những cái tình huống hài hước chẳng hạn? Cái câu chuyện rừng rậm hay đồi núi chọc này ấy, thì nhiều khi nó rất là giờ khóc giờ cười. Có trường hợp thì có chị thấy bạn bè khoe là đi triệt lông về, chồng khen này, chồng thích này, chồng yêu hơn nhiều, thế là cũng hăm hở đi làm. Thế nhưng mà ai ngờ đâu thì chồng chị lại là tắc răng chuyển thế, yêu thiên nhiên rừng rậm. Anh ấy rất là yêu khu rừng bí ẩn và nguyên sơ đấy của vợ mình, nghĩa là anh ấy không được chuẩn bị tinh thần rằng là nó sắp bị đốn sạch đâu. Đùng một cái về, chị vợ khoe ra một cái đồi núi chọc như thế, anh ấy hẫng hụt, kiểu anh ấy bị tụt mood ấy, bởi vì là cái người mà người ta đang nhìn cái chỗ đấy nó đang là một cái gì đấy nó rất là thần bí, nó rất là nguyên sơ, người ta phải tìm tòi, người ta phải mất công khám phá các kiểu thì mới đến được
cái nơi mà người ta muốn ấy, thì nó đang thỏa mãn được cái sự khám phá cũng như là cái lòng yêu thiên nhiên của anh ấy, thì bây giờ đùng một cái trống hoãn, không có một cái gì. Cái trường hợp này không phải là ít đâu nhá, thậm chí là có những người đàn ông người ta còn bảo là người ta sợ cái cảm giác nó nhẵn nhụi quá như thế, vì nó như kiểu là với Lolita ấy, với trẻ vị thành niên ấy, người ta sợ cảm giác đấy và người ta tụt mood, người ta không có hứng với vợ nổi, thậm chí là người ta sẽ trốn tránh đến khi nào mà cái rừng đấy nó quay trở lại thì thôi. Và ngược lại thì có những người chồng thì lại rất là thích vợ mình thể chất bạch hổ theo truyền thuyết, tức là nhẵn nhụi không có cái gì cả. Nhưng mà người vợ thì lại từ bé đã được nuôi dạy theo cái quan điểm truyền thống là cái chỗ đấy thì bao giờ nó cũng phải có cái gì đấy, nó cũng phải có lông, rồi nó cũng phải thế nọ thế kia, và tất cả những người phụ nữ xung quanh cô ấy là đều như thế. Bây giờ đùng một cái chồng về cứ năn nỉ ỉ ôi vợ ơi vợ cạo đi, vợ ơi vợ triệt đi, rồi vợ ơi vợ thế nọ thế kia đi, chồng thích nói nhẵn cơ, thì lại bắt đầu hoang mang, tôi chết rồi, hay là chồng mình có vấn đề, chồng mình bệnh hoạn hay chồng mình các kiểu. Thế là thay vì cái chuyện mà cô ý sẽ đi tìm hiểu này, cô ấy sẽ đi hỏi mọi người này, thực ra là cô ấy sẽ có hỏi, thế nhưng mà vì là cái suy nghĩ của cô ấy nó sẽ hút những cái người có cùng cái tầng suy nghĩ, thế nên là đa số thì các chị em của cô ấy đều khẳng định một câu là chồng mày thế này là đi đâu đấy rồi biết được cái này lạ rồi, thế nên là mới thích em mới về bảo vợ làm như thế, hoặc là xem sách cho lắm vào rồi bây giờ mày bắt vợ làm theo ở trên phim thôi, thế là xong. Thế là dàn thiên lý sập rồi. Nghĩa là cái chuyện mà cô ấy đi hỏi ấy, nó chưa giải quyết được, mới chỉ là ở một góc nhìn thôi, mà cô ấy lại không đi tìm hiểu những cái góc nhìn khác nữa, mà cô ấy lại cứ khẳng định rằng là chồng mình có vấn đề. Thế là về cái mặt nặng mày nhẹ, rồi dần dỗi rồi thế nọ thế kia. Nhẹ thì là như thế, còn nặng thì sẽ là nói thẳng vào mặt là bây giờ anh đi đâu, anh làm gì, anh đi với con nào, anh làm những cái trò thế này thế nọ, xong bây giờ anh về anh bắt tôi không phải là cái hạng gái như thế. Đó, thế là tự nhiên tình cảm của vợ chồng rạn nứt, có khi là nứt hẳn luôn, không cứu vãn được. Đơn giản chỉ là cái chuyện là giao tiếp giữa hai người nó không ổn, không nói được ra rằng mình muốn gì, cũng như là không giải thích, cũng như là không đưa được ra cái quan điểm và đi đến được một cái kết luận cuối cùng, mà lại cứ mỗi người nghĩ một kiểu. Thế dưới góc độ nam giới, hay là bác sĩ Khải cũng nghe chia sẻ từ các anh hay là các bệnh nhân nam của mình ấy, thì theo anh nam giới nhà mình có thực sự quan tâm tới cô bé rậm rạp hay là chân chu không ạ? Thực ra cái việc cô bé rậm rạp hay là chân chu ấy thì là một cái vấn đề tôi nói rồi, tức là mình các bậc nam giới cực kỳ quan tâm chứ không phải không quan tâm đâu. Nhưng mà nhiều cặp vợ chồng ấy là họ không nói chuyện được với nhau nhiều, họ ngại ấy, họ không nói, và đến gặp bác sĩ là vợ em thì mặc dù rất là rậm rạp nhưng mà lại thích em oral sex. Thế nhưng mà cái việc mà rậm rạp quá ấy, thì nó lại gây rất vương víu. Thế thì đấy là một cái chia sẻ của những ông chồng chia sẻ rằng là bây giờ vợ em để rậm rạp quá, nhưng bây giờ em không biết cách phải nói với vợ như nào, vì hai vợ chồng khá là truyền thống chẳng hạn, mà không có tâm sự với nhau. Đấy, nhưng mà thế thì thông thường ở góc độ của đàn ông nhá, của đàn ông bọn mình ấy, và với góc độ của một bác sĩ về mặt nam học, thì chị em nên là trước tiên là cắt tỉa cho gọn gàng đã. Chúng ta không cạo, chúng ta không đi triệt vội, đúng không ạ? Chúng ta hoàn toàn có thể cắt tỉa cho gọn gàng, đừng để nó gì quá rậm rạp là một anh em chúng tôi là khá là cảm thấy là cân nhắc, hơi gọi là một cái chướng ngại vật đấy. Phụ nữ thì cũng nên để ý một chút là cái phần dưới của mình. Đương nhiên là yêu nhau thì củ ấu cũng tròn, thì là người ta đã chọn bạn thì người ta yêu bạn thì là chắc chắn rồi. Thế nhưng mà yêu nhau đến mấy thì cũng nên gọi là để ý những cái tiểu tiết đấy nó một chút, không có nghĩa rằng là bây giờ mình có cái gì nguyên sơ nhất thì anh ấy cũng phải là người phải chấp nhận, trừ khi cái chuyện là cái sự nguyên sơ đấy nó mang lại cái sự thích thú và hứng thú cho cả hai nhá, thì nó đi mà nhé. Còn bây giờ nếu như mà chồng bạn cứ mỗi lần xong rồi ngồi dậy xong rồi khó chịu, tụt mood rất là nhiều. Tại trách mà có rất nhiều ông chồng là sau khi cứ oral được 3 buổi xong thì thôi vợ ơi mình mần nhanh, quẹt thẻ cho nhanh, chứ cái đấy mất thời gian lắm. Và vấn đề chính luôn, đúng không? Đúng rồi. Đấy, và nhiều khi là các chị em nếu mà để quá rộng ấy, là các anh phải mãi mới đến được nơi ấy, phải vén mãi, tìm mãi mới đến đích ấy, và nó rất mất thời gian và mất cái mood, nó tụt mood đấy. Vâng, nhưng mà đấy cũng là góc nhìn của bác sĩ Khải và chị Rally, cũng như là chia sẻ các câu chuyện mọi người vừa nghe như thế. Nhưng mà Xanh cũng muốn bác sĩ Khải và chị Rally và quý vị thính giả cùng nghe một cái trường phỏng vấn sau đây mà Thẩm Thùy thu được á, để xem là các anh nhà mình cũng có nghĩ gì, có một cái góc nhìn đa chiều hơn về chủ đề này ạ. Theo quan điểm của mình thì mình không quan trọng quá về vấn đề trơn tru hay rậm rạp. Mình cảm thấy là cái cảm xúc của hai người nó sẽ quan trọng hơn. Mình không quan tâm về vấn đề đó. Mình không quan tâm, nhưng mà nếu như mà một cô bé mà thơm tho thì mình nghĩ cuộc yêu nó sẽ tươi phấn hơn, mình sẽ thích hơn. Thì mình thích cái chỗ ấy của bạn gái của mình thì nó trơn tru. Mình thích cái cảm giác mà nó mịn màng và nó mềm mại một xíu. Còn sạch thì là cái điều bắt buộc phải có rồi. Thì nó là một cái điểm cộng hơn nữa nếu như nó thơm. Thực ra thì mình cũng không quan trọng lắm cái việc đó, chỉ cần sạch sẽ thơm tho là được rồi. Đấy, quan điểm của tất cả anh em nam giới nói chung là tức là làm sao là nó sạch sẽ là một này, đấy, và nó không bị mùi, rồi trông nó gọn gàng.
đấy, và nó sẽ giúp làm tăng cái hứng thú lên. Thì mình thấy rất nhiều ông nói là không quan trọng là sạch sẽ gọn gàng, quan trọng là cảm xúc, đúng không ạ? Nhưng cảm xúc thì nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều bởi cấu trúc của cô bé chứ, đúng không ạ? Nếu các bạn nhìn xuống mà nó lại không tìm thấy đường đâu thì rất là kiểu tụt mút đấy, và nên nó nên gọn gàng, nên sạch sẽ. Và mình chia sẻ thêm một chút nữa là cái vấn đề này là các bạn phải có một cái kiến thức và nhận định đúng về nó, bởi vì nhiều bạn đấy, tôi đồng ý là bây giờ muốn tự xử lý cái vấn đấy, nhưng mà các bạn lại không đi đến các cơ sở uy tín để làm, và các bạn tự làm ở nhà. Bây giờ mình thấy tràn lan là có rất nhiều cái phương pháp để triệt lung vùng đấy, các bạn tự mua thuốc về nhà này, bôi này, hoặc các bạn dùng cạo này, hoặc là dùng miếng dán lột này, vân vân. Thì mình đã gặp rất nhiều trường hợp oái oăm rồi, tức là đang lợn lành thành lợn què, tức là cái phần đấy đang ngon lành, đúng không ạ? Nếu cho đi tẩy đi, thế là cạo rồi là xước da, rồi gây viêm chân lông, gây lông mọc gược, vân vân. Mình gặp rất nhiều. Thế nên là khi mà các bạn đang có ý định nhá, các bạn đã có ý định đi triệt ý, là các bạn phải đi tìm hiểu đến những cơ sở khám chữa bệnh uy tín để các bạn làm, và các bạn không nên tự làm ở nhà đâu. Thì chia sẻ thêm một cái nữa là nếu các bạn nữ mà thống nhất chung được với chồng là bây giờ cùng thích triệt rồi, cùng thích sạch sẽ rồi, thì các bạn nên đến những cơ sở uy tín để làm, chứ các bạn không nên tự xử lý như thế đâu, vì rất là nhiều nguy cơ đấy. Bác sĩ Khải với cả chị Rally liên tục nhắc đến cái việc là vệ sinh cô bé, và các anh nhà mình cũng muốn một cái cô bé thơm tho hoặc là sạch sẽ để có thể là cuộc yêu nó không bị tụt mút ấy. Mình cũng nhận ra là cái việc vệ sinh cô bé vẫn luôn là quan trọng. Vậy thì không biết là mình có thể có một vài cái lưu ý cho chị em nhà mình về việc vệ sinh cô bé, đặc biệt là trong cái thời tiết oi bức như này, khi mà cả nước mình đang trong mùa hè vô cùng là bức bối khó chịu này, không ạ? Cái này thì mình xin chia sẻ luôn, bởi vì là thì cái bộ phận ở phụ nữ thì nó dễ bị viêm nhiễm hơn ở nam giới rất là nhiều, bởi vì của chị em ở cái môi trường ấy nó rất là ẩm thấp, với thứ hai là nó lại rất ở gần hậu môn đấy. Thế nên là bản thân bọn mình khám về tiết niệu là bọn mình gặp rất nhiều trường hợp viêm nhiễm do là vi khuẩn từ hậu môn đi lên này, rồi vi khuẩn tại chỗ nó gây lên. Thế nên là trong cái mùa hè nóng bức và cái độ ẩm nó cao như này này, có một vài cái lưu ý cho các bạn là các bạn phải vệ sinh thường xuyên, nhưng mà không nên quá nhiều. Ngày các bạn chỉ vệ sinh khoảng 2 lần thôi nhá, và để nó khô ráo, thoáng mát đấy. Quần chí của bạn nên thay thường xuyên. Các bạn nên dùng những loại dung dịch vệ sinh phụ nữ mà có độ pH phù hợp với phần âm đạo của cô bé. Đấy, các bạn không nên dùng những cái loại mà có cái độ pH nó không phù hợp. Ví dụ ở cô bé các bạn nên tìm những cái loại dung dịch vệ sinh phụ nữ mà có pH từ 3,5 đến 4,5 nó phù hợp với cô bé. Và thứ hai là các bạn hoàn toàn là các bạn có thể bổ sung thêm. Bây giờ mình thấy có rất nhiều trên thị trường có rất nhiều loại về lợi khuẩn đấy cho phụ nữ ấy, thì các bạn cũng nên dùng, bởi vì cân bằng được cái hệ thống lợi khuẩn trong cơ thể người phụ nữ cũng là một trong những yếu tố là bảo vệ, tăng sức đề kháng cho cái vùng cô bé. Và thứ hai là nó sẽ cân bằng cái mùi ở đấy. Thì đấy là một số những cái lưu ý mà để cho các chị em trong cái mùa hè này có thể tránh cái việc viêm nhiễm rồi là mùi khó chịu của vùng đấy. Và đương nhiên không thể thiếu được đó là việc mà chúng ta phải cắt tỉa lông cho nó gọn gàng. Với cái thời tiết này ấy, thì nói thật là mình không khuyến khích chị em nuôi lông, đặc biệt là không nuôi thành rừng. Thay đó đó thì chúng ta nên tỉa ngắn. Với những ai mà không thích cái cảm giác nó chống hơ chống khác ấy, thì có thể tỉa ngắn và đừng tỉa quá sát, cũng như là tỉa quá mỏng, thì bạn sẽ không bị có cảm giác mất an toàn. Còn với những ai mà thích nhẵn nhụi thì cứ việc phát quang theo ý muốn thôi. Thế nhưng mà có một cái là mình mới update được là khi nếu mà bạn có tiền sử viêm tiết niệu nhiều lần ấy, thì không nên cạo nhẵn, mà nên để lại một cái hàng rào nho nhỏ để bảo vệ khỏi mồ hôi, khỏi bụi bẩn các kiểu, thì nó sẽ đỡ bị viêm hơn. Thứ hai là nên uống đủ nước và tuyệt đối không nhịn đi vệ sinh. Có rất nhiều chị em văn phòng bị viêm tiết niệu nhiều lần bởi vì là nhịn đi vệ sinh, cứ bận việc xong rồi không chịu uống nước, xong rồi không đi vệ sinh, và cứ vài ba hôm như thế. Có những người rất nhạy, chỉ 2 hôm như thế thôi là đã bị viêm tiết niệu rồi. Khuyến khích mặc váy để cho nó mát mẻ. Nó ở đây là cái gì thì chắc là ai cũng biết rồi. Còn nếu mà đi tập xong thì nhớ là phải thay quần chip luôn. Có thể là chưa tắm được đâu, chị cứ thay tạm với quần chip mới đi cho nó thoáng. Và không lạm dụng dung dịch vệ sinh quá nhiều. Có những người chăm rửa quá, ngày nào cũng rửa, thậm chí một ngày rửa 2 đến 3 lần thì lại đâm ra lại lệch pH rồi thành viêm. Tự nhiên lợn lành hóa lợn què. Ăn nhiều rau củ, trái cây, hạn chế những cái đồ có đường tinh luyện và có nhiều tinh bột, bởi vì đấy nó cũng là tác nhân gây viêm rất là dễ, nhất là trong cái mùa hè để nó dễ lên men, dễ nấm. Đi ngủ thì nên thả rông cho thoáng, thả rông ở trong thôi, còn ở bên ngoài thì vẫn nên có nhé, để tránh những cái trường hợp mà không trở tay kịp. Rồi thì ăn sữa chua mỗi ngày, nó cũng sương đơn giản vậy thôi. Sữa chua không chỉ là một cái chống viêm nhiễm nào, mà nó còn giúp cái phần của bé các chị em nó sẽ có một cái mùi dễ chịu hơn đấy, vì trong nó có rất nhiều lợi khuẩn của lactobacillus và là các của nấm candida, thì nó rất là ổn định cho cái mùi của cô bé, vừa chống viêm mà vừa đỡ mùi. Các chị em nên tích cực ăn sữa chua. Vâng, rất cảm ơn bác sĩ Khải và chị Rally về cái buổi tư vấn và trò chuyện ngày hôm nay. Xanh cũng mong là qua chương trình ngày hôm nay thì quý vị khán giả chúng ta, đặc biệt là các chị em, cũng đã có thể hiểu được cái gu của các anh, tức là tìm cho mình cái câu trả lời cho câu hỏi rằng là không biết là cô bé rậm rạp hay là trơn tru mới là gu của các anh nhà mình.